Nam
A Di Đà Như Lai.
Do tâm đảnh lễ Nam mô phương tiện cánh cư độ A Di Đà Như Lai thân trang nghiêm giải thoát tất pháp giới chư Phật. Do tâm đảnh lễ Nam mô cõi An Lạc phương Tây A Di Đà Như Lai thân căn giới đại thừa khắp pháp giới chư Phật. Do tâm đảnh lễ Nam mô cõi An Lạc phương Tây A Di Đà Như Lai thân hóa đến mười phương khắp pháp giới chư Phật. Do tâm đảnh lễ Nam mô cõi An Lạc phương Tây giáo hành lý ba kinh tục nói lời chính khắp pháp giới tôn pháp. Do tâm đảnh lễ Nam mô cõi An Lạc phương Tây Quan Thế Âm Bồ Tát thân từ kim muôn ức khắp pháp giới Bồ Tát. Do tâm đảnh lễ Nam mô cõi An Lạc phương Tây Đại Thế Chí Bồ Tát thân chỉ sáng vô biên khắp pháp giới Bồ Tát. Do tâm đảnh lễ Nam mô cõi An Lạc phương Tây thanh tịnh đại hải chúng thần hải nghiêm phúc chi khắp pháp giới thanh chúng. Chúng sinh cũng như chư vị thần tinh tiên tổ cùng tất cả các chúng sinh ở các tầng không gian khác hiện nơi đây để làm lễ quy tam bạc. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Hãy thầy Phật xin được thượng chúng thần thần linh kỷ nguyện thất tổ đa sinh phụ mẫu thất thanh phụ mẫu được thần quý thuộc vi kết quan giả trái chủ và tất chúng thiên hữu đồng tu trời linh thánh tử đạo anh hùng liệt sĩ chiến sĩ trận phong đồng bào tử nạn các thiết chúng sinh tử nạn trên mọi miền thế giới chiêu đình ký niệm ký tử tùng tử nhập tử hương phúc tử xưng ân tử tống cảm tử chư thai nhi xuất xã hội tử sản đạo thật nghiệp đoạn có hồn hữu danh vô hình vị vô danh hạ sa ngã quỷ na sát đẳng đẳng trương đình quy Phật quy Pháp quy Tâm quy Phật nương tung tôn
quy pháp ni dục tôn, quy tăng chúng chúng tôn, quy Phật bất lạc địa ngục, quy pháp bất lạc ngã quỷ, quy tăng bất lạc súc sinh, quy Phật kinh, quy pháp kinh, quy tăng kinh. Vãng sinh đường thượng chúng đẳng thần linh cập chư vị chân linh quý Phật, quý pháp, quý tăng, quý Phật dưỡng túc tôn, quý pháp đi dục tôn, quý tăng chúng chúng tôn, quý Phật bất lạc địa ngục, quy pháp bất lạc ngã quỷ, quy tăng bất lạc súc sinh, quy Phật kinh, quy pháp kinh, quy tăng kinh. Vãng sinh đường thượng chúng đẳng thần linh cập chư vị chân linh quy Phật, quy pháp, quy tăng, quy Phật dưỡng túc tôn, quy pháp đi dục tôn, quy tăng chúng chúng tôn, quy Phật bất lạc địa ngục, quy pháp bất lạc ngã quỷ, quy tăng bất lạc súc sinh, quy Phật kinh, quy pháp kinh, quy tăng kinh. Vãng sinh đường thượng chúng đẳng thần linh cập chư vị chân linh, chư vị đã phát Bồ đề tâm quy tam bảo rồi. Giờ này chư vị hãy nhất tâm hướng về tam bảo để chí thành an lành sáng biến tất cả những nghiệp chướng mà chư vị đã tạo từ vô thủy kiếp cho đến ngày nay. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Vãng sinh đường thượng chúng đẳng thần linh cập chư vị chân linh chí tâm sám hối. Xưa kia đã tạo bao nghiệp ác, đều bởi vô thủy tham sân si, từ thân việc ý phát sinh ra. Nay đối trước Phật Di Đà xin thành tâm sám hối. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát. Vãng sinh đường thượng chúng đẳng thần linh cập chư vị chân linh, chư vị đã phát Bồ đề tâm quy tam bảo sám hối nghiệp chướng rồi. Giờ này ba nghiệp chư vị đã được thanh tịnh, chư vị hãy nhất tâm hướng về đức từ bộ Tây Phương Giáo chủ Đức Phật A Di Đà để phát đại thừa nguyện vãng sinh về Tây Phương Cực Lạc. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Vãng sinh đường thượng chúng đẳng thần linh cập chư vị chân linh chí tâm phát nguyện, nguyện sinh Tây Phương tịnh độ chung, cửu phẩm liên hoa vi phụ mẫu, hoa khai kiến Phật ngộ vô sinh, bất thoái Bồ Tát vi bạn nữ. Nam mô sinh tịnh độ Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô sinh tịnh độ Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô sinh tịnh độ Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô sinh tịnh độ Bồ Tát Ma Ha Tát. Vãng sinh đường thượng chúng đẳng thần linh cập chư vị chân linh, chư vị đã phát Bồ đề tâm quy tam bảo sám hối nghiệp chướng và phát đại thừa nguyện vãng sinh về Tây Phương Cực Lạc rồi. Giờ này chư vị hãy ở trong niệm Phật đường đây cùng với đại chúng nhất tâm xưng niệm thánh hiệu và đức hồng danh Phật A Di Đà.
Chư vị hãy đưa cơ hội và nhân duyên thủ thắng này buông xả vạn duyên, tin tưởng tuyệt đối như Đại Nguyện thứ 18 của Đức Phật A Di Đà, nhất tâm xưng niệm thánh hiệu A Di Đà Phật từ 10 niệm đến 1 niệm, nhất định chư vị sẽ được vãng sinh về Tây Phương Cực Lạc. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Phật A Di Đà thân kim sắc tướng tốt quang minh tự trang nghiêm, năm tu di thiền chuyển bạch hào, bốn nguyện lớn trong gần vạn nghiệp, trong ngào quang hóa vô số Phật, vô số Bồ Tát hiện ở trong bốn người tám nguyện độ chúng sinh, chín phẩm xem bạc đến giải thoát. Quy mạng lễ A Di Đà Phật ở phương Tây thế giới an lành, con nay xin phát nguyện vãng sinh cuối sinh lực từ bi kiết độ. Nam mô Tây Phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. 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 A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà
A Di Đà Phật. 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 A Di Đà
A Di Đà Phật. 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 A Di Đà
Di Đà Phật. A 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 Di Đà Phật. A
Đà Phật. A Di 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 Đà Phật. A
Đà Phật. A Di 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 Đà Phật. A
Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật.
A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà
Đà Phật. A Di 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 Đà Phật. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Đại Từ Đại Bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Đại Từ Đại Bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Đại Từ Đại Bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Quán Thế Âm Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Quán Thế Âm Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Quán Thế Âm Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Đại Thế Chí Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Đại Thế Chí Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Đại Thế Chí Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh. Nam mô Tây phương Cực Lạc Thế giới Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Chúng con xin phát nguyện vãng sinh.
này nhân tiết lễ Vu Lan cũng có các Phật tử đầy đủ thiện căn phát Bồ đề tâm quy y Tam Bảo. Vào thời giờ này xin các Phật tử cũng như quý thiện nam tín nữ phát Bồ đề tâm quy y Tam Bảo, đồng quỳ nhất tâm hướng về Tam Bảo để phụng thỉnh Tam Bảo. Quan giám đạo tràng chứng minh công đức để gia hộ cho các vị đắc quý giới được thành tịnh. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Xả lễ tổ niệm đệ tử Diệu Âm. Kể từ ngày hôm nay cho đến khi mệnh chung quy y Phật Đà, lượng túc trung tôn, quy y Đạt Ma, ly dục trung tôn, quy y Tăng Giả, chư chúng trung tôn. Này đã quy y Phật rồi, kính Phật là thầy, bắt đầu từ nay cho đến lúc lâm chung, không quy y thiên thần ngoại đạo. Này đã quy y Pháp rồi, kính Pháp là thầy, bắt đầu từ nay cho đến lúc lâm chung, không quy y kinh sách ngoại đạo. Này đã quy y Tăng rồi, kính Tăng là thầy, bắt đầu từ nay cho đến lúc lâm chung, không quy y tín đồ ngoại đạo. Nay có Phật tử, nay có tín chủ, các tín chủ quy y đọc tên của mình. Chí hành quy hướng Tam Bảo, lễ thỉnh Đại Đức Thích Quảng Thắng, làm A Xả Lễ chứng minh Tam quy y, và đặt cho pháp danh là Diệu Âm. Kể từ nay về sau, xin dâng trọn cuộc đời, nguyện quy y Phật, nguyện học Pháp, nguyện kính Tăng, tín thọ phụng hành giáo giới của Phật. Phát thể lần 2 A Xả Lễ tổ niệm đệ tử Diệu Âm. Kể từ ngày hôm nay cho đến khi mệnh chung, quy y Phật Đà, lượng túc trung tôn, quy y Đạt Ma, ly dục trung tôn, quy y Tăng Giả, chư chúng trung tôn. Này đã quy y Phật rồi, kính Phật là thầy, bắt đầu từ nay cho đến lúc lâm chung, không quy y thiên thần ngoại đạo. Này đã quy y Pháp rồi, kính Pháp là thầy, bắt đầu từ nay cho đến lúc lâm chung, không quy y kinh sách ngoại đạo.
đã quy y tăng rồi, kính tăng là thầy, bắt đầu từ nay cho đến lúc lâm chung, không quy y tín đồ ngoại đạo. Nay có tín chủ, các tín chủ quy y đọc tên của mình. Chí thành quy hướng Tam Bảo, lễ thỉnh Đại Đức Thích Quảng Thắng, làm A Xà Lê chứng minh tam quy y, và đặt cho pháp danh là Diệu Âm. Kể từ nay về sau, con xin dâng trọn cuộc đời, nguyện quy Phật, nguyện học Pháp, nguyện kính Tăng, tín thọ phụng hành giáo giới của Phật. Phát thể lần 3 A Xà Lê tụng niệm. Đệ tử Diệu Âm. Kể từ ngày hôm nay cho đến khi mệnh chung, quy y Phật Đà, lượng túc trung tôn, quy y Đạt Ma, ly dục trung tôn, quy y Tăng Giả, chư chúng trung tôn. Nay đã quy y Phật rồi, kính Phật là thầy, bắt đầu từ nay cho đến lúc lâm chung, không quy y thiên thần ngoại đạo. Nay đã quy y Pháp rồi, kính Pháp là thầy, bắt đầu từ nay cho đến lúc lâm chung, không quy y kinh sách ngoại đạo. Nay đã quy y Tăng rồi, kính Tăng là thầy, bắt đầu từ nay cho đến lúc lâm chung, không quy y tín đồ ngoại đạo. Nay có tín chủ, các tín chủ quy y đọc tên của mình. Chí thành quy hướng Tam Bảo, lễ thỉnh Đại Đức Thích Quảng Thắng, làm A Xà Lê chứng minh tam quy y, và đặt cho pháp danh là Diệu Âm. Kể từ nay về sau, con xin dâng trọn cuộc đời, nguyện quy y Phật, nguyện học Pháp, nguyện kính Tăng, tín thọ phụng hành giáo giới của Phật. Tam quy chứng minh sư A Xà Lê Đại Đức Thích Quảng Thắng đã ấn ký trao cho cư sĩ Diệu Âm nhận ngày 14 tháng 7 năm Giáp Thìn. Các Phật tử vừa lãnh thọ tam quy, quý vị chúng ta nhất tâm hướng về Tam Bảo để thọ trì 5 điều giới cấm của hàng cư sĩ Phật tử tại gia. A Di Đà Phật. A Xà Lê tổ niệm. Như chư thánh A La Hán trọn đời
không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không vọng ngữ, không uống rượu. Đệ tử Diệu Âm kể từ ngày hôm nay cho đến khi mệnh chung cũng không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không vọng ngữ, không uống rượu. Bởi vì đây là 5 điều tu học của chư Thánh A-la-hán. Con nguyện học theo, làm theo và gìn giữ. A xả lê tổ niệm như chư Thánh A-la-hán trọn đời không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không vọng ngữ, không uống rượu. Đệ tử Diệu Âm kể từ ngày hôm nay cho đến khi mệnh chung cũng không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không vọng ngữ, không uống rượu. Bởi vì đây là 5 điều tu học của chư Thánh A-la-hán. Con nguyện học theo, làm theo và gìn giữ. Pháp thể lần 3 A xả lê tổ niệm như chư Thánh A-la-hán trọn đời không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không vọng ngữ, không uống rượu. Đệ tử Diệu Âm kể từ ngày hôm nay cho đến khi mệnh chung cũng không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không vọng ngữ, không uống rượu. Bởi vì đây là 5 điều tu học của chư Thánh A-la-hán. Con nguyện học theo, làm theo và gìn giữ. Đây có yêu bà Tắc, yêu bà Di Diệu Âm chí thành để thỉnh đại đức Quảng Thắng làm thầy chứng minh truyền thọ tam quy ngũ giới, công đức quy thọ giới. Cần thầy chuyên cần lập chí phụng trì, không được gián đoạn và sao lãng. Duy nương tựa vào tịnh độ là con đường chính trong việc tu hành, bởi do 10 phương chư Phật đồng 8 tháng và hướng tín. Sau khi Phật Pháp bị diệt tận, chỉ có kinh vô lượng thọ được trụ thế 100 năm. Chúng con xin kể từ nay cho đến trọn đời này, chí tâm quy y, tín nguyện trì danh, nguyện quyết vãng sinh, viên thành Phật đạo, phổ độ chúng sinh. Xin chư Phật chứng minh tam quy ngũ giới, chứng minh sư A Xà Lê Đại Đức Thích Quảng Thắng đã ấn ký trao cho cư sĩ Diệu Âm nhận ngày 14 tháng 7 năm Giáp Thìn. Nam mô Pháp Giới Cảm Thân A Di Đà Phật. Nam mô Pháp Giới Cảm Thân A Di Đà Phật. Nam mô Pháp Giới Cảm Thân A Di Đà Phật. Đệ tử chúng con hiện là phàm phu trong vòng sinh tử,
thường khổ không nói được. Nay gặp tri thức được nghe danh hiệu bản nguyện công đức Phật A Di Đà, một lòng xưng niệm cầu nguyện vãng sinh nguyện Phật từ bi xót thương chẳng bỏ bóng quang nghĩa thọ. Đệ tử chúng con chưa biết gặp thân tưởng tốt quang minh, nguyện Phật thí hiện cho con được thầy lại thấy tướng màu quán âm thế chi. Các chúng Bồ Tát và thế giới kia thanh tịnh trang nghiêm vẻ đẹp quang minh xin đều thấy rõ. Con nguyện lâm chung không trước ngày A Di Đà đến giữa từ xa. Quan âm cam lộ dưới nơi đầu thể trí kim đài trao cờ. Trong một sát na địa ngũ trượt bàn tay có rủi đến liên trì. Thấy hoa sen nở thấy từ con nghe tiếng pháp sâu lòng sáng tỏ. Liền ngộ vô sinh nhận không rời an dưỡng lại ta bà. Kéo đem phương tiện lợi quần sinh hay lấy trần lao làm Phật sự. Con nguyện như thế Phật chứng chi kết cuộc về sau được thành tựu. Điểm Phật lấy Phật công đức thù thắng hành. Có viên thắng phúc tai hồi hương phổ nguyện Pháp giới chư chúng sinh. Tốc vạn vô lượng quang Phật sai. Nguyện tiêu qua chướng trừ phiền não. Nguyện đắc trí tuệ chân minh liễu. Phổ nguyện đột chướng tất tiêu trừ. Thế thế thượng thành Bồ Tát đạo. Nguyện sinh Tây phương tịnh độ chung. Kiều hoàng liên hoa vi cụ mẫu. Hoa khai kiến Phật ngộ vô sinh. Vật thoái Bồ Tát bi đạt được. Nguyện dĩ thử công đức phổ cập nhật thiết. Ngã đẳng giữ chúng sinh giai cộng thành Phật đạo. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Liên tòa chứng minh. Phúc nguyện thường chúc Phật nhập tăng huy pháp luân thường truyền phong điều thuận quốc thái dân an thế giới hòa bình chúng sinh an lạc. Đệ tử chúng con nguyện đem công đức này hồi hướng trang nghiêm Tây phương Phật tịnh độ trên đền bốn ơn nằm dưới kính phổ ba đường. Xin nói hương hoàng gia trái chủ trong nhiều đời nhiều kiếp cũng như hiện tại hữu hình và vô hình. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề hết một báo thân này.
sinh về cõi cực lạc. Đệ tử chúng con nguyện cầu Đức Phật A Di Đà thủy từ chân tích quang lâm phóng hành ngọc hào quang gia hộ cho đệ tử chúng con. Biết trước giờ lâm chúng thân không tật bệnh tâm không hôn mê nhất tâm niệm Phật thật là thánh chúng tay cầm đại vàng tiếp dẫn chúng con vãng sinh về Tây Phương cực lạc. Đệ tử chúng con lại đem công đức này hồi hướng kỳ an kim thần hiện tiền đệ tử chúng đồng cùng tất cả các chúng sinh, cùng các bệnh nhân thân tâm thường an thường lạc tật bệnh tiêu trừ căn lành tăng trưởng phúc lệ trang nghiêm xuân đa các cánh hạ bảo bình an thu tâm tam tai đồng nghênh bách phúc một hậu đắc di đà thọ ký. Đệ tử chúng con lại đem công đức này hồi hướng vãng sinh đường thượng chúng đồng thần linh kiều huyền thất tổ đã sinh phụ mẫu thân thế phụ mẫu nộp thân quyến thuộc lũy kiết oan gia trái chủ của tư chúng niên hữu đồng tu chư anh linh thánh tử đạo anh hùng liệt sĩ chiến sĩ trận công đồng bào tử đạt nhất thiết chúng sinh tử lạc trên mọi miền thế giới chứa minh ký linh ký tự tùng tự nhập tự đương phúc tự sùng ân tự đức cao tự chư thai xúc sao hồng tự san nát thật vạn cô hồ định danh vô bị vô danh hà sa quỷ đa sát đằng đằng chương linh hội hương chân linh nguyện công năm tự phúc vương bảy phong 14 tháng 7 ân tỏ 72 tuổi an táng tại bãi đông thọ trường thừa vật lực thịnh pháp văn kinh tập xà mê đồ siêu sinh tịnh độ phổ nguyện âm siêu dương thới pháp giới chúng sinh tình dự vô tình đồng sinh cực lạc đồng kiến di đà đồng bộ vô sinh đồng thành Phật đạo. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Từ thế Phật xin nguyện chúng sinh thể theo đạo đà phát lòng vô thượng. Từ thế Pháp xin nguyện chúng sinh thấu rõ kinh tạng trí tuệ như hạ biển. Từ quê tăng xin nguyện chúng sinh thông lý đại chúng tất cả không ngại. Nguyện kém công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh
đồng sinh về tự minh độ. Kính thưa đại chúng, tiếp theo chương trình thì chúng ta sẽ vào nghi thức làm lễ tiếp định. Để chúng hướng tâm về pháp giới cũng như gia đình nội ngoại, để chúng ta cùng thỉnh pháp giới chúng sinh cũng như chư vị thần linh tiên tổ của tứ chính quyền hữu đồng tu cầu hội về pháp hội của cái bài tham dự pháp sự trung phong tạm thời hệ niệm phát bồ đề tâm niệm Phật cầu sinh tây phương cực lạc. A Di Đà Phật. Trái cho chúng đồng đình lễ chư Phật cập chư vị tôn thần ngũ ban. Nam mô Đại Thánh Cứu Bát Minh Độ Vạn Tôn Địa Tạng Vương Bồ A Tát Ni. Nam mô Đại Thánh Cứu Bát Minh Độ Vạn Tôn Địa Tạng Vương Bồ A Tát Ni. Nam mô Đại Thánh Cứu Bát Minh Độ Vạn Tôn Địa Tạng Vương Bồ A Tát Ni. Từ bi quảng đại diệu nam lượng cứu bát minh độ địa tạng vương. Tích trượng sao thời khai địa ngục, thần châu chiêu xứ triệt cung thương. Bi quang trường tế u minh giới pháp lực đệ tê bát nhã. Tiếp dẫn linh hồn biến tuệ cử đường đường phổ phóng ngọc hào quang. Nam mô dẫn linh hồn Bồ Tát Ma Tát. Nam mô dẫn linh hồn Bồ Tát Ma Tát. Nam mô dẫn linh hồn Bồ Tát Ma Tát. Thiệt dị U Minh giáo chủ địa tạng đại sư Hoàng Khai Vương Tiện chi môn đại vô từ bi chi điểm nhân ông bạn thiện quá khứ lịch sử Như Lai, bị độ phần mê hiện tại kinh
chúng sinh vì Bồ Tát vô tự quang liền nộ thiết tuệ nhật thiết vì huệ chúng sinh nhập chính giác chi môn độ khổ thu đạt Bồ đề chi nội kim gia trai chú tứ chúng liền hữu đồng tu chùa lương phúc nhân lương kiếm khổn tục hải trai duyên trường bí mật chi chân thuyên trực mê đầu chi hiểm hải phục nguyệt tiếp mô thân nữ tịnh bách trực giáo bộ quang minh trường ngã Phật dĩ thử vi toái phá trùng trùng u ám giáo hữu dẫn lộ chân ngôn cẩn đương chỉ tông nghi hàm kim thân tử ma tuyệt kiêm ai phổ phong hào quang biến kiêu cai trẻ bách u hồ thủy tiệp dẫn mê độ hòa tác kiều liên cai nam mô dẫn đạo ngộ Bồ Tát Ma Tát nam mô dẫn đạo lộ Bồ Tát Ma Tát nam mô dẫn đạo lộ Bồ Tát Ma Tát thượng lại tiên trượng từ bi nhi tiếp dẫn để huệ vong giả dĩ lai lâm thứ thịnh ninh hồn phần hương triệu thịnh nhất tâm phần hương nhất triệu thịnh nhất lai lâm thức thần phân biệt nhập tuần hoàn nhất tức bất hồi cách kỳ gian Phật tinh như hồn tại thử niết bàn sinh tử bất tương nghĩ càng dễ dĩ kim cử vị Việt Nam quốc Hà Nội thành phố thủ đô Sóc Sơn huyện Quang Tiến xã Xuân Bách thôn đi u lương phúc tự thượng phụng Phật thánh nhân cung thu thiên tiến lễ tiết lệ vu lan báo hiếu bổ độ gia tiên thỉnh Phật tuyên kinh bái sám kỷ âm siêu dương khánh quân lợi lạc sự kim thân trai chủ tử chúng niên hữu đồng tu chùa lương khúc thôn Xuân Bách xã Quang Tiến huyện Sóc Sơn thành phố Hà Nội ân cần từ xưng cục vì siêu tiến vãng sinh đường đường chúng đóng thân linh cửu huyền thật tổ đa sinh phụ mẫu thất thế phụ mẫu độc thần quyến thuộc bí kiếp quan gia trái chủ của tư chúng liên hữu đồng tu chư anh linh thánh tử đạo anh hùng liệt sĩ chiến sĩ trận vong đồng vào tử đạo thiết chúng sinh tử đạo trên mọi miền thế giới trường linh ký tự tùng tự nhập tự lương phúc tự sùng ấn tự đấng cao tự chư thai nhi xúc xảo hồn tự sản nạp thập nhị nói cố hồn hiếu danh vô vị vô danh hà sa ngã quỷ la sát đồng đồng chư điện vị chân linh duyên nguyện nhất chiêu dị trách vạn cổ trường biến nguyệt lạc hoa tàn tràn đoạn nam ca chi mộng vân thù vũ yết hồn quy tử lý chi hương văn bảo đạc dĩ lai lâm trưởng thần phan dân chi giám có đạo tràng thủ tư cũng giảm hương hoa thịnh nhất tâm phần hương nhị triệu
âu thịnh nhị lai lâm hoàng lương nhất vọng thúc hàm đan bạch tuế quang âm thuần tức gian phảng phất quang trung tùy ảnh hưởng nhất văn triệu thịnh thượng thần y phan dễ dĩ kim cữu bị Việt Nam quốc Hà Nội thành phố thủ đô Sóc Sơn huyện Quang Tiến xã Xuân Bách thôn nghi vũ đương quốc tử thượng phụng Phật thánh hiến cung thu thiên tiết lệ u lan báo hiếu phổ độ gia tiên thỉnh Phật tuyên kinh bái sám kỷ âm siêu dương khánh quân lợi lạc ti sự kê mi kinh thần trai chú tứ chúng liên hữu đồng tu chùa Lương Phúc thôn Xuân Bách xã Quang Tiến huyện Sóc Sơn thành phố Hà Nội ân cần từ sông phục vì siêu tiến vãng sinh đường thượng chúng đồng thần cửu huyền thập tổ đa sinh phụ mẫu thất thế phụ mẫu đục thần quyến thuộc lý thiếp quan gia trái chủ của tư chúng điên hữu đồng tu chư anh ninh thánh tử đạo anh hùng liệt sĩ chiến sĩ trận vong đồng bào tử nạn nhất thiết chúng sinh tử nạn trên mọi miền thế giới trương ninh ký tự tùng tự nhật tự lương phúc tự sùng ân tự đống cao tự chư thay xuất dạo hưởng tự xà đạt thập thị loại cô hồn hiểu danh vô vị phó danh hà sáng vị la sát đẳng chân nghiệp vị chân ý linh duy nguyện hôn như tại nhật phách dược sinh thời bằng pháp lực dĩ đề huệ trưởng Phật tử nhi tiếp dẫn giang phó đạo tràng thủ tư cúng dường hương hoa thánh nhật tâm phần hương tam triệu thỉnh tam lai lâm xuất ninh sinh tử nhập hoàn nguyên độc lộ đường triệt diệu huyền trần tinh bản lai nguyên bất diệt nhất luân nguyệt lạc bất ni thiên dĩ kim cữu vị Việt Nam quốc Hà Nội thành phố thủ đô Sóc Sơn huyện Quang Tiến xã Xuân Bách thôn nghi vũ Lương Phúc tử thượng cùng và thánh hiến cung thu thiên tiết lệ u lan báo hiếu phổ độ gia tiên thỉnh Phật tuyên kinh bái sám kỷ âm siêu dương khánh quân lợi lạc ti sự kê mi kim thần trai chú tứ chúng liên hữu đồng tu chùa Lương Phúc thôn Xuân Bách xã Quang Tiến huyện Sóc Sơn thành phố Hà Nội ân cần từ xưng phục vì siêu tiến vãng sinh đường thượng chúng đồng thần linh từ huyền thất tổ tha sinh phụ mẫu thất thế phụ mẫu độc thân quyến thuộc lý kiếp oan gia trái chủ của tư chúng liên hữu đồng tu chư anh linh thánh tử đạo anh hùng liệt sĩ chiến sĩ trận vong đồng bào tử nạn nhất thiết chúng sinh tử nạn trên mọi miền thế giới trường linh ký tự tùng tự nhật tự lương phúc tự sùng ân tự đống cao tự chư thai sống sao tự sản nạn thật vì vãi cô hồn hữu danh vô vị vô danh hà sa ngã vị la sát đẳng chân liệt vị chân ni linh duy nguyện liễu cách dương quan tiêu quỷ thể thủy âm hồn nam mô
giả thảo nhàn hoa mãn địa sầu. Trường Phật lực dĩ tiếp linh tiểu trai đàm, y tính pháp giáng phó đạo tràng thổ tư cúng giảng hương hoa thịnh. Thượng lai phụng thịnh ký hạ, thượng lai triệu thịnh chân ngôn. Tuyên dương di kinh giáo hữu an tọa chân ngôn, cận đương chỉ tông nghi từ quang triệu sư xuất tuyên quynh toát thủ quỳ lai bất vấn trình bạc cực thanh phong minh nguyện tại đường đường độc lộ nhập vô sinh. Nam mô Vân Lai Tập Bồ Tát Ma Tát, Nam mô Vân Lai Tập Bồ Tát Ma Tát, Nam mô Vân Lai Tập Bồ Tát Ma Tát. Thường lại an tọa chân ngôn, tuyên dương di kinh dĩ kim trai chủ chúng đẳng kiền cổ phí nghi đô thân phụng hiến. Biến thực chân ngôn nam mô Bát Ta đã bà đô di đen tâm mật nam mật nam mật Bát Ta đã bà đô di đen tâm mật nam mật nam mật Bát Ta đã bà đô di đen nam mô Bát Ta đã bà đô di đen tâm mật nam mật nam mật Bát Ta đã bà đô di đen tâm mật nam mật nam mật Bát Ta đã bà đô di đen tâm mật nam mật nam mật Bát Ta đã bà đô di đen. Nam ca mâu ni chân ngôn mô đô bát ta ta đa ta địa than đô đô bát đa đô bát đa đô bát đa mô đô bát đa ta đa đa địa than đô đô bát đa đô bát đa đô bát đa nam mô đô đô địa than đô đô bát đa đô bát đa đô đa bà mô đô bát đa ta đa đa địa than đô đô bát đa đô bát đa đô đa bà mô đô bát đa ta đa đa địa than đô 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 bát đa đô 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 a ta đa địa than đô đô bát đa đô bát đa đô đa bà mô đô bát đa ta đa địa than đô đô bát đa đô bát đa đô đô sa bà cũng giảng chân ngôn nga nga tâm bà địa than biệt địa đạo ca nga năm tâm bà biệt địa đạo ca mô cũng giảng Bồ Tát Ma Tát, Nam mô cũng giảng Bồ Tát Ma Tát, Nam mô cũng giảng Bồ Tát Ma Tát ni. Thượng lai hiền cung dĩ kinh sở hữu điệp bằng nghi lượng tiên ni đọc nghi kim cứ pháp đàn đi Việt Nam quốc Hà Nội thành phố thủ đô Sóc Sơn huyện Quang Tiến xã Xuân Bách thôn ni vô lương phúc nghi từ thượng phụng bậc thanh hiến cúng thu thiên tiết lệ phù lan bao nhiêu phổ độ gia tiên thỉnh Phật tuyên kinh bái sang kỳ âm siêu dương khánh quân lợi lạc ý sự kim thần trai chủ tư chúng tiên hữu đồng tu chùa Lương Phúc Tôn Xuân Bách xã Quang Tiến huyện Sóc Sơn thành phố Hà Nội ân cần từ xưng phục vì vãng sinh đường thượng chúng đồng thần tinh kiều huyền thất tổ đa sinh phụ mẫu thất thế phụ mẫu độc thân quyến thuộc mỹ kiếp hoàng gia trái chủ của tư chúng địa hữu đồng tu trời ninh thánh tự đạo anh hùng liệt sĩ chiến sĩ trật vong đồng bào tử nạn nhất thiết chúng sinh tử nạn trên mọi miền thế giới trường ninh ký tự tùng tự nhập tự nương phúc tự sùng ân tự đóng cao tự chưa đai xúc sầu hồng tự sản nạn thật thì loại cô hồn hữu danh vô bị hữu bị vô danh sa ngã quỷ la sát đẳng đẳng chư địa bị chân đi thiết địa mà chư vị chân linh sinh tiền dưỡng thế na chi thiệt ác chi phương một hậu âm ti phả chắc thăng trầm chi lỗi dầu thân tiến bạc dụng trợ siêu thăng cả thủ kim việt cát nhật kiệt thịnh thiền tăng tiêu vô tịnh
sự khải kiến pháp đàm chủ biên nhi tán kỳ sở tiến di vang sinh bảo gia môn cát khanh bản đàn thần đặc thử đai từ cả đám giao hoa phụng hành pháp sự ngưỡng bằng pháp lực tiếp dẫn linh hồn u khổ thoát ly siêu đăng bí đạo vi thứ hợp hành cụ điệp nhất đạo thượng đẳng thành hoàng chúa giả truy hồn đẳng thần an hạ phục khất ni khám tường xử cẩn vận từ tâm khai báo chư tiếng thu hợp cuộc số xả tiện khiên siêu tiễn chư bị vong linh giới phó trai đảm lĩnh chiêm công đức nhưng ngưỡng sở tại chỉ vi chi xứ bất đắc vọng sinh trở tại chi tâm điệp đáng phụng hành khổ trì công đức cố điệp tả địa thượng thành hoàng chúa giả truy hồn đẳng thần an hạ thi hành tuệ thư giác thì điên thất nguyệt thập tứ nhật đương thời điểm thích ca như lai di giao thần đệ tử chúng đẳng phụng nghi hành nghi Thượng lai văn điệp tuyên đọc dĩnh chu điệp đối đàn tiền dụng bằng phó lô thiêu hóa Bát nhã ba na mật đa tâm kinh quán tự tại Bồ Tát thành tâm bát nhã ba na mật đa thành chịu kiến ngũ hoạt giai không đồ giả thiệt đồ hạnh xa lợi từ sa quan thị không còn ban thị sa la tử thị không bằng cứ thị gió cọ tự hành thức diệu phục nhân thị do này tự thị chư pháp không tư bất sinh bất diệt bất không bất tỉnh Bồ Tát tự hành từ Bồ nhãn nhi thị địa tân ý có sang thành hương mỹ xuất pháp Bồ nhãn rơi đai chi Bồ ý thức rơi của bố mình diệt của bố mình tận thành chi Bồ tát từ diệt vô năng từ tận vô khổ thành diệt đạo vô chi diệu vô năng tín vô sa năng vô bồ đề tát bồ ý bát nhã ba na mật đa môn Bồ yêu hồng bồ yết đi điên đạo vọng cờ kiêu kính niết mạng tam đế chư Phật đi bát nhã ba na mật đa cố đắc ca đắc ca đắc tâm thị vọng bồ đề cố chi bát nhã ba na mật đa thị đà thần chủ thị đà minh chủ thị vô thần chủ thị vô đà đà chủ năm trường nhà việt khổ chân thời vật cơ vô thiện bát nhã ba na mật đa chu tương thiên chu biên đề bà na tăng yên đế bồ đề tăng bà bà bát nhã ba na mật đa yên đế bà na yên đế bà na tăng yên đế bồ đề tăng bà bát nhã ba na mật đa yên đế bà na tăng yên đế bồ đề tăng bà bát nhã ba na mật đa cảm thán tam giới thăng trầm tự sinh bức bách niệm quang âm chi dị bại ta thế sự dĩ vô thường tiền thát nhất quynh tác tuyển hạ thế thần chi vừng tiện ni tiện ngôn bất khải mỹ nhân gian chân tịch chi hương tổ phúc nan minh thăng trầm phà chắc nghi hoặc niên bảo chân thác thần du an dưỡng chi hương hoặc bệ thượng thái sinh túc tề đăng xa chi cảnh nghi hoặc nghiệp vọng đồ giới đội hoặc sinh kham nhẫn quốc trung cô bộ thế đương thức thần phàm phất biển độ minh minh hư ảnh hưởng u hồn ẩn ẩn cách dương quang nhược bị ngã Phật dĩ thể đắc ngô thân dinh nhi giảng phó kim giả trai chủ chúng đẳng đàng khai đục độ tín tịch nhất tâm tiên bằng Phật được vĩ tử bi dự tiếp vong linh lai pháp tịch trai chủ chúng đẳng kiền thành cẩn đương hồi thánh kiền thành lễ tạ tam bái đại chúng bình tọa chúng ta cũng đi
đại thanh khởi giao nam đảo hương gia tiên dân chúng sinh đông tây nam bắc tứ thi thượng hạ nam nữ đồng chúng thập kỷ loại cố hồn đồng lai thủ cam lộ nam mô đại thanh khởi giao nam đảo hương gia tiên dân chúng sinh đông tây nam bắc tứ thi thượng hạ nam nữ đồng chúng thập kỷ loại cố hồn đồng lai thủ cam lộ nam mô đại thanh khởi giao nam đảo hương gia tiên dân chúng sinh đông tây nam bắc tứ thi thượng hạ nam nữ đồng chúng thập kỷ loại cố hồn đồng lai thủ cam lộ chiến đàn hai ngàn nô nhiệt bình hương gia tu tử vọng nước vô hoàng và đòi đắc thanh hương trí tâm kinh tương nhật chú miền đợt vương nam mô hương vân cái bồ tát ma tát nam mô hương vân cái bồ tát ma tát nam mô hương vân cái bồ tát ma tát dược nhân dục niệm chi và ngọc người linh nhà thiên trí tâm đạo bá địa ngục chân ngoan giải chân mô nam mô bộ bồ đề thị già thị đá thị đắc đắc đá đá nam mô bộ bồ đề thị già nam mô bộ bồ đề thị già đại đắc đắc đá đá đòi hoàn kết chân ngoan tâm đà đắc đà sa bà han tâm đà đà sa bà han tâm đà đà sa bà han bộ đại cương bằng vật ban nghiêm kinh nam mô thượng trụ thập phương Phật nam mô thượng trụ thập phương tăng nam mô bản sư thích ca mâu ni Phật nam mô đại bi quán thế âm Bồ Tát nam mô minh dương kim phổ địa tạng vương Bồ Tát nam mô đại đạo ác nam là không giả quy Phật quy pháp quy tam quy Phật thượng túc tôn quy pháp quy túc tôn quy tam trung trung tôn quy Phật kính quy pháp kính quy tam kính Phật từ xa đạo chư ác niệm đạo lần đạo ý kỳ gia sinh nhà thiên Phật từ gai giáo môi chúng sinh vô biên thể nguyện độ thủy đạo vô lượng thể nguyện vạn pháp vô vô lượng thể nguyện đạo Phật đạo vô lượng thể nguyện thành tựu tinh chúng sinh thể nguyện độ từ tinh việt đạo thể nguyện đoạn từ tinh pháp môn thể nguyện đạo từ tinh Phật đạo thể nguyện thành đơn đàn ra bà nam nam đơn đàn ra bà nam nam đơn đàn ra bà diệt nghiệp chứng chân con an đa đô là cây ra bà đa đô là cây sa bà đa đô là cây sa bà ta hết đầu chân con an bộ bồ đề đi là đa đi đa đa giang đi đa đa giang bộ bồ đề đi là đa đi đa đa giang tam mở ra với chân con tam mở ra tam đó và bằng tam mở ra tam đó và bằng tam mở ra tam đó và từ từ chân con tam mở và tam mở đi đến tam mở tam mở đi đa tam mở tam mở tam tam mở tam và tam và đông đi đến tam mở tam mở tam mở và tam và đông đi đến tam mở tam và tam và tam và đông đi đến và tam và đông đi đến tam và tam nam mô tam và tam và đông đi đến tam và tam cầm mô thị chân mô nam mô và tam địa tam đô tôn đô ba mô đô ba gia ta địa tam đô đô bát na đô gia mô đô ba gia ta địa tam đô đô bát na đô gia mô đô ba gia đô đô ba na đô bát na đô gia mô đô ba gia ta địa tam đô đô bát na đô gia mô đô ba ta địa tam đô nam mô ba ta địa tam đô bát na đô gia bà đến từ thủy lần chân ngoan tam cứu hải chân ngô nam mô tam bát nam một đà nam quan tâm nam quan tâm nam mô tam bát nam một đà nam quan tâm nam mô nam bảo như lai nam mô bảo thắng như lai nam mô diệu pháp thân như lai nam mô quả báo thân như lai nam mô đi vô ý như lai nam mô cảm độ như lai nam mô a di đà như lai thần chủ đã chỉ định pháp thực bồ thị hà sa trung bậc từ
đầu toàn hữu bình sinh tịnh độ quy y tam quan pháp đồ đề cứu kinh đắc thành vô thượng đạo công đức vô biên tận vì lai nhân thiết Phật tử đồng tham thực chữ đồng Phật tử trung ngã kim thi như cúng tử thực biên thập phương nhân thiết Phật tử cộng nguyện di thử công đức phổ cộng đức nhân thiết đại hòa đạo đi hòa lá thực chân hòa án mục lực nam gia bà án mục lực nam gia bà án mục lực nam gia bà án phổ cung dần chân con đất nam nam tâm mặt quả biệt nhật na hoàn đăng nam tâm bà biệt nhật na hoàn nam tâm bà biệt nhật na cát na nam tâm bà biệt nhật na cát na nam tâm bà biệt nhật na hoàn nam tâm bà biệt nhật na hoàn nhã ba đăng bờ ta tâm kinh quán thì ta thức thì ta quan thức thì ta tọa đời anh thức hiểu một nhớ nghĩ ra đời từ thì chữ pháp không tương bất sinh bất diệt bất câu bất tịnh bất tăng bất giảm thì có hồn chung vô sáng vô thọ đời anh thức có nhãn nhĩ thì thiệt thân nhĩ vô sang thanh hương vị xung quanh vô bình diệt vô bình tận đại chi vô não tử diệt vô não tử tận vô khổ độc diệt đạo vô chi diệt vô đắc thi vô sở đắc vô bổ đề đắc hoài ảnh nhạc qua đa mật đa vô tâm vô bài ngại vô bối vô huyền đi nhân đạo thường kim kinh nhất bản đa ba nấu ca la tam điều tam vô đề cố trì bản nhã ba nam vật đa đi đại thần chú đi đại minh chú đi vô thần chú đi vô đẳng đẳng chú năm chư nhà thiết của trần thường bất nữ vô thiên bản nhã ba nam vật đa chú thực tiết chú miên thiên đế nhất đề nhân đế vô đề ta ba ba bát nhã ba nam vật đa nhất đế ba na nhất đế ba na tam nhất đế vô đề ta ba ba bát nhã ba nam vật đa nhất đế tam nhất đế vô đề ta ba ba bát nhã ba nam vật đa bản sinh tịnh độ thần chú năm vô ti nam bà đa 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 bà biết bà tha thi đô bà ti ni đa ti ca đế a ti di đa ti ca nam đa đa ti nhị đa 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 chi đa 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 sa ba vô ti đa bà đa tha đa đa biết bà tha thi đô bà ti ti ca đa ti di đa ti ca nam đa nhị đa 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 chi đa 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 sa ba vô ti đa bà đa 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 biết bà tha thi đô bà ti đề a li đa ti ca đề a li đa ti ca đa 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 ni sa đa đa chi đa ca đa sa ba bồi hướng chân ngoan sa ba đa chi ba nam tát tát đa ba tích ca na sa ba nam ba tích ca na văn sa ba nam ni ba tát tát đa ba tích ca na nguyện chú các tường là các tường chủ là một thời các tường nhật thiết thời chúng các tường là nguyện chư thượng sư ai nhất thuộc nguyện chư tam bài đắc thủ nguyện chư ô ba tường hộ ta biểu ta ba liên trì sa ngã quỳ chúng ta hiện làm lại những tình đăng thập hiện nam mô sinh tịnh độ bồ tát ma tát nam mô sinh tịnh độ bồ tát ma tát nam mô sinh tịnh độ bồ tát ma tát Phật a di đà thân kim sắc tượng tốt quang minh tự trang nghiêm ma năm tu di nguyện truyền bạch hào bốn nguyện lớn trăm vận nghiệp trong ngào quang hóa vô số Phật vô số Bồ Tát hiện trăm bốn người tám nguyện độ chúng sinh chỉ Phật xem bạc lên giải thoát quỳ mạc lễ a di đà Phật ở phương Tây thế giới an lành con nay xin phát nguyện vãng sinh cội xin đức từ bi tiếp độ nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi a di đà Phật nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi a di đà Phật nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi a di
Nam mô A Di Đà Phật. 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 Nam mô A Di Đà Phật.
Phật. Nam mô A Di Đà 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 Phật. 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 Di Đà Phật. A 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 Di Đà Phật.
Ani
vạn vật giải biệt tiêu ba chướng trừ biệt não biệt đam trí tuệ chân minh liễu bổ nguyện tội chương tận tiêu trừ thể thế thượng hành Bồ Tát đạo tịnh độ trung tiểu bản liên hoa vi phổ bảo hoa khai kiến phật ngộ vô sinh bất thoái Bồ Tát vi vạn nữ nguyện dĩ thử công đức nhờ thiên ta đẳng giữ chúng sinh giai đoạn thành Phật đạo tự quý Phật xin nguyện chúng sinh thể theo đạo cả pháp lòng vô thường tự quý Pháp xin nguyện chúng sinh thấu dò kinh tạng trí tuệ như biển tự quý tăng xin nguyện chúng sinh thông lý đại chúng tất cả không ngại nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đồng sinh về tịnh độ. Đại chúng đồng hành tọa. Nam mô đạo tràng giáo chủ bản sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô đại hiếu Bồ Kiền Liên tôn giả Bồ Tát. Tam đại chứng minh. Hôm nay đại chúng ta cơ hội về chùa đây để chúng ta làm lễ Vu Lan báo hiếu. Thì nhìn xuống thì chúng ta cũng có người cài trên ngực bông hoa hồng màu trắng, có nghĩa là chúng ta bất cả cha lẫn mẹ. Có những người thì chúng ta cài lên ngực bông hoa màu hường nhạt, màu hồng nhạt là màu hường, thì cũng có thể là chúng ta đã mất mẹ hoặc mất cha, một trong hai người. Còn một số ít thì chúng ta có cái diễm phúc, có cái may mắn hơn là chúng ta vẫn còn bông hoa màu hồng trên ngực. Thì chúng ta biết cách báo hiếu viên mãn trọn đời, không khiếm khuyết nhất, đó chính là nếu cha mẹ còn hiện tại thì nhất định chúng ta phải giới thiệu cho cha mẹ con đường thoát ly sinh tử luân hồi. Và con đường thoát ly sinh tử luân hồi trong đời này chính là đem pháp môn niệm Phật giới thiệu cho cha mẹ. Có những Phật tử nói con cũng khuyên can cha mẹ con, nhưng cha mẹ con không tin, thì con phải làm sao? Thì như chúng ta thấy là trong kinh Vô Lượng Thọ, Đức Phật có nói, nếu như một người và kiếp trước chưa từng gieo thiện căn với Tam Bảo, chưa từng tu pháp môn niệm Phật, thì quả thật người này không thể tin được pháp môn niệm Phật. Vậy khi cha mẹ thiếu thiện căn như thế, mình muốn báo đáp thì mình phải làm cách nào? Có một cách duy nhất, đó là mình phải phát khởi tín tâm chân thật, nguyện tâm tha thiết, nhất tâm niệm Phật, cầu vãng sinh Tây Phương Cực Lạc. Khi mình về Tây Phương Cực Lạc rồi thì mình sẽ có đầy đủ thiện căn, đầy đủ phúc đức, đầy đủ trí tuệ, đầy đủ nhân duyên. Mình sẽ quay trở lại để mình độ cha mẹ mình
trong kiếp hiện tại này cũng như trong vô lượng kiếp. Thật ra đối phàm phu chúng ta chỉ nhìn thấy cha mẹ trong hiện thời này thôi, tức là cha mẹ mà đã sinh thành ra mình. Chứ thật ra phàm phu chúng ta sinh tử trong vô lượng kiếp. Mình có vô lượng cha mẹ, có vô lượng cha mẹ, chứ không phải là chỉ có một mình cha mẹ một đời này duy nhất mà thôi. Trong kinh Đức Phật có nói lắm, tất cả người nam là cha ta, tất cả người nữ là mẹ ta. Từ vô lượng đời ta, từ hai đấng sinh thành này mà sinh ra. Thật ra mở rộng ra hơn nữa đó là không giới hạn ở loài người đâu ạ, mà tất cả những loài có tỉnh thức mang tính lực là cha ta. Tất cả những loài có tỉnh thức mang giới tính nữ, giới tính cái là mẹ ta. Đây là chân lý đấy ạ. Nhưng phàm phu chúng ta không thấy được. Còn nếu như chúng ta thấy được điều này thì mình sẽ thấy là cha mẹ của mình luôn luôn hiện hữu ở chung quanh chúng ta. Tại vì Phật nói là tất cả người nam là cha ta, tất cả người mẹ nữ là mẹ ta, và tất cả chúng sinh mang giới tính được trong vô lượng kiếp cũng có thể là cha ta. Tất cả chúng sinh mang giới tính cái trong vô lượng kiếp cũng có thể là mẹ ta. Đấy. Và nếu thật sự người thấy được điều đó rồi thì thật sự ra nếu chúng ta không biết thì chúng ta hàng ngày chúng ta đều phạm cái lỗi bất hiếu, bất kính đối với cha mẹ trong quá khứ của mình. Đấy, thậm chí mình vô minh đến nỗi còn sao giết hại những loài vật để sát sinh, để ăn thịt. Mà những loài vật đấy theo đạo lý Phật nói thì trong vô lượng kiếp sinh tử sinh cũng có thể những loài vật này đã từng làm cha làm mẹ chúng ta trong vô lượng kiếp. Chúng ta thấy chúng ta vô minh không? Đấy. Cho nên ăn thịt chúng sinh, sát hại chúng sinh là sát hại ai? Đấy. Sát hại ai? Đấy. Và Phật còn nói một cái đạo lý nữa là tất cả chúng sinh đều có Phật tính và đều có thể thành Phật. Đấy. Thì mình sát hại chúng sinh, ăn thịt chúng sinh có nghĩa là sát hại, ăn thịt của vị Phật trong tương lai. Trong tương lai. Thế cho nên trong kinh Địa Tạng Phật nói chúng sinh trong cõi Nam Diêm Phủ này nảy tâm bóng niệm cất bước đi, không ai đã không tạo nên tội. Tại vì nhân sinh thù nghiệp mà, mình sinh ra cuộc đời này là để trả nghiệp mà, trả cái nghiệp báo mà. Chứ không phải sinh ra đời này là mình đã được hưởng cái phước rồi. Đấy. Không phải sinh ra đây để hưởng phước rồi. Đấy. Mà sinh ra đây là để trả nghiệp. Đấy. Tất cả các mối quan hệ của con người, dù thân hay sơ, không ra ngoài bốn cái duyên báo ân, báo oán, đòi nợ và trả nợ. Hàng ngày chúng ta tiếp xúc không ngoài bốn cái duyên như thế này, hoặc là báo ân, hoặc là báo oán, hoặc là đòi nợ, hoặc là trả nợ. Đấy. Thế cho nên nói rộng ra thì cái hiếu nó bao trọn pháp giới rộng lớn. Cho nên Phật nói cái tâm hiếu này mới là tâm Phật. Đấy. Cho nên Phật
đối với tất cả chúng sinh đều cung kính như Phật, đều cung kính như cha mẹ. Tại vì Phật thấy được chúng sinh đều có ân huệ với mình cả. Đấy, đều có ân huệ với mình cả, chẳng ai là người xa lạ đâu. Còn chúng ta là thấy đây có thân, đây có sơ, đấy là cái thấy của phàm phu chúng ta. Còn thấy của những người đã giác ngộ, thấy được tự tính, thấy được chân lý rồi, thì không còn có ranh giới nữa. Không còn có ranh giới, đây là thân, đây là sơ nữa. Đấy, mà cái tâm tri ân, cái tâm báo ân, nó bao trọn hết tất cả pháp giới hư không giới. Đấy, nó không còn có ngăn cách nữa. Đấy, cho nên đối với những người mà có cha có mẹ mà người ta thiếu thiện cảm với Tam Bảo, mình có tín tâm với Tam Bảo, tin sâu pháp môn niệm Phật, muốn đem pháp môn niệm Phật này giới thiệu cho cha mẹ, nhưng cha mẹ thiếu thiện cảm không tin được, thì mình chỉ còn bằng cách báo hiếu, đó là một đời này mình nhất định vãng sinh Tây Phương Cực Lạc. Thì khi về Tây Phương Cực Lạc rồi là mình, thân phận của mình không phải là phàm phu nữa, mà là Bồ Tát, là thánh nhân rồi, có phúc đức, có trí tuệ. Thì khi có phúc đức, có trí tuệ rồi thì mình sẽ có cái phương tiện diệu dụng để mà tri ân, để mà báo ân cha mẹ trong cái đời hiện tại này, cũng như cha mẹ trong vô lượng kiếp, trong vô lượng kiếp. Còn đối với cha mẹ đã quá vạn, thì như trong kinh Địa Tạng Phật dạy, cách mà chúng ta bao hiếu đối với cha mẹ, đó chính là bản thân chúng ta phải tu tập, chăm chỉ niệm Phật. Tại vì Phật dạy trong tất cả mọi cái công đức, trong tất cả mọi cái việc thiện lành, thì niệm Phật là công đức lớn nhất, niệm Phật là việc thiện tối thắng nhất. Thế cho nên mình khi niệm Phật có công phu, có công đức, thì nhất định cha mẹ quá vãng chúng ta sẽ được nương nhờ công phu của mình, công đức của mình, và được siêu thoát. Và thường Tịnh Không Ngài có dạy, khi chúng ta vào niệm Phật đường mà chúng ta mang cái tâm tri ân, mang cái tâm báo ân, nhất tâm niệm Phật, thì ngay cái tâm niệm nhất tâm đó, thân bằng quyến thuộc chúng ta sẽ được siêu độ, sẽ được siêu độ. Tại vì nếu như giả sử chư vị đó, các vị còn đang ở trong thân trung ấm, thì như Pháp Sư Trung Phong tam thời được Quốc sư Trung Phong có dạy, một niệm hồi quang ắt dễ về, rốt ráo nào phải ngoài tâm phân minh chỉ ngay trước mắt. Một niệm hồi quang có nghĩa là những chúng sinh ở các tầng không gian khác mang thân chung ấm đó, người ta chỉ cần một niệm nhất tâm cầu sinh Tây Phương Cực Lạc, họ liền vãng sinh liền. Họ liền vãng sinh. Có những chúng sinh ở trong thân chung ấm, thật sự người ta cũng có thiện căn, có thiện căn nhiều lắm. Đấy, có thiện căn người ta mới ở trong niệm Phật đường này. Còn nếu không có thiện căn thì người ta cũng chẳng ở niệm Phật đường này được. Đấy, phải có thiện căn thì người ta phải về nơi niệm Phật đường này, người ta tham dự khóa tu. Đấy, vì sao người này có thiện căn? Đấy, tại vì kiếp trước họ cũng có tu luyện, chỉ vì sơ suất lúc lâm chung không giữ được chánh niệm và người ta mất phần vãng sinh thôi, mất phần vãng sinh. Đấy, cho nên rất nhiều các chúng sinh ở trong các tầng không gian khác mà người ta kiếp trước cũng đã có tu rồi, nhưng do sơ suất khi lâm chung không giữ được chánh niệm, lâm chung khởi một tâm tham
điên đọa vào ngạ quỷ, chẳng biết là người đó cả đời tinh tấn dũng mãnh thế nào, nhưng khi lúc xả bỏ báo thân đấy, mà người này khởi lên một cái tâm tham, và chính cái tâm tham này nó dẫn dắt người này đọa lạc trong đường ngạ quỷ đấy. Còn khi lúc xả bỏ báo thân mà có cái duyên nào đó khiến cho người này không giữ được chánh niệm, khởi cái tâm sân giận, thì bao nhiêu công đức tu hành của cả một đời đổ bể đấy. Tại vì cái niệm cuối cùng sẽ quyết định cảnh giới trong tương lai đấy, các vị lưu ý điều đó. Cho nên trong hiện tại này mình phải làm sao giữ được cái tâm, giữ được cái chánh niệm khi đối diện với tất cả mọi cái hoàn cảnh trong hiện tại. Trong hiện tại này mà người nào làm chủ được cái tâm của mình, giữ được chánh niệm, có nghĩa là chánh niệm của người niệm Phật đó chính là câu Phật hiệu, giữ được câu Phật hiệu trong mọi thời mọi khắc. Cái duyên bên ngoài như thế nào đó, nhưng người này không bị cái duyên, cái cảnh bên ngoài nó chi phối, thì khi lâm chung người này sẽ không dễ mất chánh niệm. Phải tập điều đó. Còn nếu trong hiện tại này mà mình không giữ được chánh niệm khi đối duyên xúc cảnh, thì khi lâm chung chúng ta cũng khó giữ được chánh niệm này. Thật đấy, đây là sự thật đấy. Đấy. Cho nên phải niệm câu Phật hiệu làm sao cho thuần thục. Thuần thục, thuần thục có nghĩa rằng là ngoài câu Phật hiệu này ra là trong tâm không còn một vọng niệm gì khác. Giống như bà cụ Bùi Thị Sói ấy. Đấy, Bùi Thị Sói đến chơi với bà cụ, hỏi thăm cụ, bà cụ cũng chỉ có một câu A Di Đà Phật đáp lại. Đấy, chào bà cụ đi về, bà cụ cũng chỉ có một câu A Di Đà Phật đáp lại mà thôi. Từ đầu đến cuối trong tâm của bà cụ chỉ có A Di Đà Phật. Còn người đó muốn đến nói chuyện gì thì nói, chuyện hay chuyện dở người đó nói, người đó nghe. Còn trong tâm của bà cụ chỉ có A Di Đà Phật. Bà cụ thành tựu khi lâm chung biết trước ngày giờ lâm chung, biết trước ngày giờ vãng sinh. Đấy. Còn nếu như bây giờ chúng ta mà bị cảnh duyên bên ngoài động tí, nó lôi mình đi sành sạch, nó xỏ mũi, nó lôi kéo mình đi, thì thật sự người này không thể làm chủ lúc lâm chung được đâu, không giữ chánh niệm lúc lâm chung được đâu. Mà nếu phàm phu không giữ được chánh niệm lúc lâm chung thì phải làm sao? Tùy nghiệp thọ sinh à. Nghiệp tham thì nó sẽ thọ sinh vào ngạ quỷ, nghiệp sân thì nó sẽ kéo thần thức mình thọ sinh vào địa ngục. Nghiệp si mê lúc lâm chung hôn mê mờ tối đấy, thì nó sẽ lôi mình đi vào đường súc sinh. Đấy. Cho nên cái cửa ải lâm chung là một cái cửa ải cực kỳ khó vượt qua. Nếu như phàm phu thật sự chúng ta không nỗ lực, không cố gắng, không tinh tấn, không dũng mãnh, không chăm chỉ niệm Phật, chúng ta lại thua cuộc đấy. Không dễ đâu à. Không dễ gì vượt qua cửa ải lúc lâm chung đâu ạ. Cho nên là ai mà thật sự lo lắng cho cái thọ mạng của mình, cái huệ mạng của mình, thì xin các vị đừng có nơ nà, đừng có chủ quan, mà phải cố gắng nỗ lực. Một là buông xả các duyên. Đấy, tuổi mà đã cao rồi mà các duyên còn bận bịu thì thật đáng thương cho người này nhiều lắm. Thật đáng thương cho người này nhiều lắm. Đấy. Và chẳng phải là tuổi già mình phải lo cho thọ mạng của mình, mà
người mà đã biết cái sinh tử là việc lớn thì bất cứ tuổi nào mình cũng phải lo lắng. Tại vì là Đức Phật nói vô thường già bệnh không hẹn cùng ai mà. Cái già cái chết nó đâu có hẹn đến tuổi già nó mới báo cho mình đâu. Đấy. Mà vô thường nó đến với bất cứ ai, không có hẹn tuổi tác này, vô thường nó mới đến nó báo. Cho nên người mà biết được cái điều đó thì thật sự chúng ta phải biết quay về, cố gắng làm sao giữ chánh niệm càng nhiều càng tốt, mà phải biết tập quay về. Đấy, tập quay về có nghĩa là khi mà mình bị cảnh duyên nó lôi kéo, mình phải thức tỉnh ngay. Thức tỉnh được là người có công phu đấy ạ. Đấy, còn nếu như mà mình bị cảnh duyên nó lôi kéo mà bản thân mình cũng không hay không biết nữa, thì đấy là cái trạng thái này là hôn mê trong lúc sống đấy ạ. Còn lúc chết người này là hôn mê thật sự. Đấy, còn lúc sống mà mình bị cảnh duyên bên ngoài nó chi phối mà mình không hay không biết, thì đây là hôn mê trong lúc sống. Đấy. Còn lúc chết mà hôn mê nữa thì thôi, không có cách gì để mà lay tỉnh nữa rồi. Không cách gì để lay tỉnh nữa rồi. Cho nên chúng ta thấy rằng là cái nghiệp của chúng ta tạo từ vô lượng kiếp cho đến ngày nay nó sâu dày lắm. Nghiệp nào nó cũng mạnh hết à. Đối với phàm phu thì nghiệp tham nó cũng mạnh, nghiệp sân nó cũng dày, nghiệp si nó cũng lắm. Đấy, nói chung cái nghiệp mà trong lục đạo luân hồi đối với phàm phu này nó sâu dày lắm. Còn là cái nghiệp mà giải thoát, cái tịnh nghiệp, thì đời này chúng ta có dũng mạnh tinh tấn đi mấy đi chăng nữa, nhưng so với những cái nghiệp luân hồi thì đưa lên bản thân thì chúng ta sẽ thấy rằng là nó còn nhẹ hơn những cái nghiệp luân hồi nhiều lắm. Cho nên dũng mạnh tinh tấn đến mấy đi chăng nữa thì mình phải biết rằng là cũng chưa đủ đâu, cũng chưa đủ đâu. Cho nên phàm phu chúng ta muốn thoát sinh tử luân hồi trong đời này phải dùng cái tâm trí thành cung kính. Đấy, trí thành cung kính. Như vừa phân tích, cung kính không phải cung kính với Phật không đâu, mà tất cả chúng sinh làm sao đều là Phật trong tương lai mà. Cho nên người thật sự có tâm cung kính là cung kính với hết thảy. Đấy, cung kính với hết thảy. Hàng ngày chúng ta đọc cái câu nhất thiết cung kính, đúng không? Đây là hết thảy cung kính. Đấy, hết thảy là đây là không có phân biệt, đây là người sang, đây là người hiền, kia là kẻ ngu, đây là súc sinh. Đấy, đây là những người hạ tiện. Người có tâm cung kính là không còn tâm phân biệt như thế, cung kính hết. Giống như ngài Thường Bất Khinh Bồ Tát trong kinh Pháp Hoa. Đấy, ngài tu cái hạnh là cung kính hết. Gặp ai ngài cũng chắp tay cung kính, tôi không dám khinh các ngài đều sẽ thành Phật. Đấy là chân lý mà. Nhìn trên sự, nhìn trên hiện tượng thì mình thấy có sai điểm, nhưng nhìn trên tính, nhìn trên thể thì đồng một thể tính thanh tịnh này đều là Phật hết đấy. Cho nên Phật nhìn chúng sinh là ai cũng là Phật. Cho nên tâm Phật cung kính chúng sinh như Phật. Còn chúng sinh chúng ta thì không thấy rõ được chân lý. Cho nên thấy người này là thế này, thấy người kia là thế kia, tâm phân biệt. Đấy, thấy đây là người, đây là súc sinh, đây là ngạ quỷ, đây là địa ngục, vân vân. Đấy, trăm nghìn vạn trạng các thứ sai khác thì cũng có trăm nghìn vạn trạng các thứ tâm phân biệt. Và chính cái tâm phân biệt này chính là tâm luân hồi, tâm sinh tử luân hồi. Đấy. Cho nên mong đại chúng ta cố gắng hàng ngày phải thật sự chăm chỉ niệm Phật cho thành thói quen.
và đối duyên xúc cảnh chúng ta cố gắng làm sao giữ câu Phật hiệu, không để cảnh duyên bên ngoài nó xỏ mũi, nó kéo mình đi. Khi nó kéo mình đi thì mình phải tự biết quay về. Quay về cái gì ạ? Quay về với câu A Di Đà Phật. Đấy. Quay về với câu A Di Đà Phật. Đấy. Đấy là tâm trí thành. Có tâm trí thành này thì sẽ cảm được với đại nguyện của Phật. Phàm phu chúng ta vãng sinh Tây Phương Cực Lạc là nhờ lòng trí thành cung kính xưng niệm thánh hiệu hồng danh A Di Đà Phật cầu sinh Tây Phương Cực Lạc, bằng cảm đến Phật lực tiếp dẫn đến. Không có con đường nào đi khác đâu. Còn thiếu cung kính trí thành thì chúng ta sẽ không cảm được Phật lực, và không cảm được đến Phật lực thì mình làm sao mình vãng sinh Tây Phương Cực Lạc được. Nên đây là cái mà chúng ta cần phải lưu ý, cần phải lưu ý. Đấy. Thì mong cho đại chúng chúng ta đã có cái nhân duyên của đời này, có được thân người, gặp được Phật pháp, đặc biệt là gặp được pháp môn niệm Phật, là pháp môn thủ thắng đặc biệt nhất trong một đời thuyết pháp của Như Lai, là pháp môn phù hợp với căn cơ trong thời kỳ vạn pháp này. Trong thời kỳ vạn pháp này, nếu không niệm Phật cầu sinh Tây Phương Cực Lạc thì Đức Phật khẳng định không ai có thể thoát khỏi sinh tử luân hồi được đâu. Chắc chắn là điều như thế. Tại vì tất cả các pháp môn khác đều là pháp môn tự lực. Pháp môn này là nương nơi nguyện lực của Phật, mà đới nghiệp. Các pháp môn khác thì không có chuyện đới nghiệp mà được viễn đi sinh tử luân hồi đâu. Pháp môn này là được đới nghiệp, nghiệp chướng vẫn còn nguyên. Đấy, không có cách gì mình đoạn được hết. Đấy, không có cách gì mình đoạn được hết đâu. Đấy, mà mình phải làm sao? Cái tiêu chuẩn thấp nhất của người niệm Phật đó chính là phục hoặc. Phục hoặc. Đấy, người nào mà động một tí vân bùa phải trái tốt xấu chưa phục được hoặc đâu. Đấy, còn thị phi nhân ngã là người này chưa phục được hoặc đâu. Người phục hoặc là không còn cái tâm niệm đó nữa. Đấy, không còn phải, không còn trái, không còn tốt, không còn xấu, không còn hơn, không còn thua gì cả nữa, không còn nhân ngã thị phi gì nữa. Chỉ có A Di Đà Phật thôi là người phục được hoặc. Người phục hoặc với có tư cách vãng sinh Tây Phương Cực Lạc trong đời này. Nên nhớ điều đó. Trong hiện tại này cố gắng mà chưa phục được thì lúc lâm chung muốn vãng sinh vẫn phải là phục hoặc. Đấy, vẫn phải là buông xuống. Phục hoặc chính là buông xuống vạn duyên. Đấy, buông xuống vạn duyên thì mới đề khởi câu Phật hiệu được. Còn nếu như mà mình niệm nơi miệng nhưng trong tâm mình còn vướng mắc thì vẫn không tương ưng với cái nguyện cầu sinh Tây Phương Cực Lạc đâu. Phật cũng không tiếp dẫn đâu. Đấy, đối với phàm phu chúng ta thì có thể là mình khởi cái tâm niệm gì đó người khác không biết, nhưng đối với Phật thì Phật biết rõ lắm ạ. Đấy, tâm chân thật cầu sinh Tây Phương Cực Lạc thì với tương ứng với đại nguyện tiếp dẫn của Phật. Đấy, còn nếu như niệm nhưng tâm vẫn không thật sự muốn cầu sinh thì Phật cũng không dám đón đâu ạ. Đối với phàm phu thì mình có thể mình gạt người khác được, nhưng đối với Phật thì chúng ta không gạt được đâu. Tâm thật sự cầu sinh Tây Phương Cực Lạc thì Phật nhất định sẽ gia trì, nâng chung Phật nhất định sẽ phóng quang tiếp dẫn. Còn nếu như tâm đó là tâm hư ngụy, tâm không chân thật thì Phật không đón đâu ạ. Phật không đón đâu ạ. Đấy, tại vì Phật là trí tuệ của Phật là biết rõ tâm niệm chúng sinh như lòng bàn tay vậy, không có sai đâu, không có nhầm đâu. Đấy, cho nên là chúng ta phải phát cái tâm chân thật, và phải phát cái nguyện thiết tha niệm Phật cầu sinh Tây Phương Cực Lạc, thì khi lâm chung chúng ta sẽ được đới nghiệp vãng sinh, và khi vãng sinh thì chúng ta sẽ điệu thoát sinh tử luân hồi,
không những liễu thoát sinh tử luân hồi mà chúng ta sẽ thành Phật trong một đời. Đấy. Và khi thành Phật rồi thì chúng ta sẽ có đầy đủ năng lực tri ân, báo hiếu cha mẹ trong vô lượng kiếp, không thiếu sót một nào. Đấy là cái hiếu thù thắng nhất, cái hiếu tối thắng nhất. Đấy. Đó chính là một đời này mình nhất định tạm sinh Tây Phương Cực Lạc. Đó là cái tâm báo hiếu viên mãn nhất, cho thầy nhất. Thì ngày mai chúng ta sẽ có một ngày tu pháp sự trung phong tam thời hệ niệm để hồi hướng công đức cho pháp giới chúng sinh. Đấy, như vừa phân tích, pháp giới chúng sinh đều là thân bằng kết của chúng ta, đều là cha mẹ trong vô lượng kiếp của chúng ta. Đấy. Và Hòa Thượng dạy là chúng ta mang tâm tri ân báo ân đó vào trong niệm Phật đường, nhất tâm niệm Phật, thì ngay cái tâm niệm nhất tâm đó sẽ cảm ứng với thân bằng quyến thuộc trong vô lượng kiếp. Và người ta chỉ cần một niệm hồi quang như Quốc sư Trung Phong nói là niệm vãng sinh Tây Phương Cực Lạc là gì là Phật. Thì ngày mai đúng 7 giờ thì chúng ta sẽ vào pháp sự trung phong tam thời hệ niệm thời thứ nhất. Và đến 10 giờ thì chúng ta thượng cúng, buổi 11 giờ chúng ta thọ trai, và 1 giờ thì chúng ta sẽ vào cử hành pháp sự trung phong tam thời hệ niệm thời thứ 2 và thời thứ 3. Và dự kiến đến 6 giờ 30 thì chúng ta sẽ kết thúc pháp sự trung phong tam thời hệ niệm U Nan báo hiếu năm 2024 là gì đạo Phật. Nhà đại chúng chúng ta đồng khởi thân đứng dậy làm kinh hỷ hương. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đồng sinh về tịnh độ. Lên sáng. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa toàn thể đại chúng, các Phật tử chúng ta cũng đã nghe với thầy thông báo lịch tu ngày mai, cho nên là con rất là mong các Phật tử chúng ta trang nghiêm pháp hội ngày buổi sáng ngày mai là 6 giờ 30 phút là đại chúng đã vân tập về pháp hội, trang nghiêm pháp hội, để 7 giờ bắt đầu cung nghinh chư Tôn Đức Quang Lâm pháp hội để vào thời thứ nhất. Cho nên là rất mong đại chúng cố gắng chúng ta về sớm ạ. A Di Đà Phật. Con mời đại chúng ta nghỉ ạ. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật.
Đà Phật. A Di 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 Đà Phật. A
A Di Đà Phật. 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 A Di